Bạn có bao giờ tự hỏi đâu là những nơi con người khó sinh sống nhất vì thời tiết cực đoan không? Trái đất không chỉ đẹp mà còn có những vùng đất thử thách giới hạn của mỗi sinh vật. Hôm nay, mình sẽ dẫn các bạn khám phá những nơi có khí hậu khắc nghiệt nhất. Từ sa mạc cháy bỏng đến vùng băng giá lạnh thấu xương, mọi nơi đều có câu chuyện riêng vô cùng ấn tượng. Các bạn hãy cùng mình khám phá từng địa danh cực đoan nhất thế giới trong video này nhé. Đừng quên comment nơi bạn muốn đặt chân đến nhất. Sa mạc Sahara, chỉ cần nghe tên thôi là đã cảm nhận được cái nóng bỏng rát, ánh nắng chói chang và những cơn gió khô khốc đặc trưng của vùng đất này. Đây không chỉ là một sa mạc bình thường mà còn là biểu tượng của sự khắc nghiệt, bí ẩn và sức mạnh của thiên nhiên. Khi nhắc đến Sahara, người ta thường liên tưởng ngay đến những đồi cát vàng trải dài bất tận, mặt trời như thiêu đốt và những câu chuyện phiêu lưu kỳ bí giữa biển cát mênh mông. Sahara là sa mạc lớn nhất thế giới, trải dài qua hơn 11 quốc gia ở Bắc Phi, bao phủ một diện tích khổng lồ hơn 9 triệu km vuông, tương đương gần bằng diện tích của cả nước Mỹ hoặc Trung Quốc. Từ bờ biển Đại Tây Dương ở phía tây đến sông Nile ở phía đông, Sahara như một tấm thảm vàng khổng lồ, chia cắt lục địa châu Phi thành hai miền rõ rệt, Bắc Phi và vùng hạ Sahara. Mỗi quốc gia mà Sahara đi qua đều mang trong mình những nét văn hóa, lịch sử và truyền thuyết riêng gắn liền với sa mạc này. Nơi đây gần như chỉ toàn cát và đá, với những đồi cát cao hàng chục mét, xen lẫn các vùng đá khô cằn, tạo nên một cảnh quan vừa hùng vĩ vừa hoang sơ. Nắng gay gắt quanh năm, nhiệt độ ban ngày có thể vượt quá 50 độ C, khiến mặt đất như bốc hơi, còn ban đêm lại lạnh buốt, nhiệt độ có thể giảm xuống dưới 0 độ C. Sự chênh lệch nhiệt độ khắc nghiệt này khiến Sahara trở thành một trong những môi trường sống khó khăn nhất trên hành tinh. Có những khu vực ở Sahara, hàng năm trời không có lấy một giọt mưa, mặt đất nứt nẻ, khô cằn đến mức không một loài cây nào có thể sinh trưởng. Sự sống ở đây vô cùng khan hiếm, chỉ có những loài thực vật và động vật đặc biệt thích nghi mới có thể tồn tại. Những cơn gió mạnh thường xuyên thổi qua, cuốn theo cát bụi, tạo nên những cơn bão cát dữ dội có thể che phủ cả bầu trời, khiến việc di chuyển và sinh hoạt càng thêm khó khăn. Thế nhưng, giữa vùng đất khắc nghiệt ấy, người Berber, Tuareg và nhiều dân tộc bản địa khác vẫn sinh tồn mạnh mẽ qua hàng ngàn năm. Họ dựng lều chai truyền thống, nuôi lạc đà, loài vật được mệnh danh là con tàu của sa mạc, và tìm nguồn nước quý giá từ các ốc đảo hiếm hoi. Cuộc sống của họ gắn liền với những chuyện di cư, buôn bán, trao đổi hàng hóa qua các tuyến đường cổ xưa, tạo nên một nền văn hóa độc đáo, giàu bản sắc giữa lòng Sahara. Sự kiên cường, bền bỉ của những con người nơi đây thực sự khiến mình khâm phục. Họ không chỉ chống chọi với thiên nhiên khắc nghiệt, mà còn giữ gìn, phát huy những giá trị truyền thống, phong tục tập quán đặc sắc, những bộ trang phục xanh lam của người Tuareg, những câu chuyện kế bên bếp lửa, tiếng hát, tiếng tròng vang vọng giữa đêm sa mạc, tất cả tạo nên một bức tranh văn hóa sống động, đầy sức sống giữa vùng đất tưởng chừng chỉ toàn cát và nặng. Nhìn từ trên cao, Sahara như một bức tranh vàng rực rỡ, những đồi cát nhấp nhô kéo dài vô tận, liên tục thay đổi hình thù theo gió. Mỗi cơn gió mạnh lại về nên những đường cong mềm mại, tạo ra các biển cát với hình thù kỳ lạ, đẹp mặt. Đôi khi, giữa biển cát mênh mông ấy, bạn sẽ bắt gặp những ốc đảo xanh tươi như những viên ngọc quý giữa lòng sa mạc, là nơi dừng chân, nghỉ ngơi và tiếp thêm sức sống cho cả con người lẫn động vật. Dù khắc nghiệt, cuộc sống ở Sahara vẫn tiếp diễn không ngừng nghỉ. Mỗi ngày là một hành trình vượt lên số phận, là sự hòa quyện giữa con người và thiên nhiên. Những đoàn lạc đà nối đuôi nhau băng qua biển cát, những người dân bản địa vẫn miệt mài tìm kiếm nguồn nước, chăm sóc gia súc, giữ gìn truyền thống tổ tiên. Khi hoàng hôn buông xuống, cả sa mạc như chìm trong sắc cam rực rỡ, mang đến một vẻ đẹp huyền ảo, khiến bất cứ ai cũng phải trầm trồ, ngỡ ngàng. Bạn có dám thử thách mình giữa cái nóng nực và sự khắc nghiệt của Sahara không? Hãy tưởng tượng cảm giác đứng giữa biển cát mênh mông, lắng nghe tiếng gió rít qua từng đồi cát, cảm nhận cái nắng như thiêu đốt trên da và chiêm ngưỡng vẻ đẹp kỳ vị của thiên nhiên. Nếu có cơ hội, hãy một lần đặt chân đến Sahara để cảm nhận trọn vẹn sự vĩ đại, bí ẩn và sức sống mãnh liệt của vương quốc nắng và cát này. Đừng quên chia sẻ cảm nghĩ của bạn về Sahara nhé. Tiếp theo chúng ta đến Nam Cực, nơi lạnh nhạt trên trái đất. Nhiệt độ mùa đông xuống tới âm 60 độ C, có nơi từng ghi nhận mức thập kỷ lục là âm 89,2 độ C, gió rét thổi điên cuồng, băng tuyết trải dài bất tận, không có cộng đồng dân cư thường xuyên, chỉ có các trạm nghiên cứu khoa học. Mọi di chuyển đều phụ thuộc vào máy bay hoặc tàu phá băng, việc tiếp tế cũng vô cùng khó khăn. Bạn sẽ thấy những tảng băng trôi khổng lồ, chim cánh cụt, cá voi và hai cầu trên mặt băng. Dù điều kiện sống cực kỳ khắc nghiệt, Nam Cực vẫn thu hút các nhà khoa học đến khám phá bí ẩn của băng giá và khí hậu toàn cầu. Nếu bạn yêu thích khám phá và không ngại lạnh, Nam Cực chắc chắn là điểm đến thử thách bản thân cực độ.
Đến với nước Mỹ, không thể bỏ qua thung lũng chết ở California, nơi được mệnh danh là lò nướng của trái đất. Đây là vùng đất thấp nhất ở Bắc Mỹ, với điểm thấp nhất là Badwater Basin ở độ cao âm 86 mét so với mức nước biển. Nơi này nổi tiếng với nhiệt độ cực cao, từng ghi nhận mức kỷ lục là 56,7 độ C, cao nhất từng được đổ trên bề mặt trái đất. Thung lũng chết không chỉ nóng mà còn vô cùng khô hạn, lượng mưa trung bình mỗi năm chỉ khoảng 60 mm. Dưới ánh nắng chói chang, mọi thứ đều bồng rát, cây cối khô héo, động vật cũng phải thích nghi tối đa để sinh tồn. Dù vậy, nơi đây vẫn thu hút du khách mê khám phá thiên nhiên hoang dã, trải nghiệm cảm giác sống sót giữa cái nóng kỷ lục và ngắm cảnh quan độc đáo. Bạn có dám thử sống sót một ngày giữa lò nướng tự nhiên này không? Hãy cho mình biết trong phần bình luận nhé! Hãy cùng đến Oymyakon, một ngôi làng nhỏ nằm sâu trong vùng Siberia rộng lớn của nước Nga, nơi được mệnh danh là ngôi làng lạnh nhạt có người sinh sống trên trái đất. Oymyakon không chỉ là một địa danh trên bản đồ, mà còn là biểu tượng cho sức chịu đựng phi thường của con người trước thiên nhiên khắc nghiệt. Nằm cách xa các thành phố lớn hàng trăm cây số, nơi đây gần như bị cô lập mỗi khi mùa đông đến, phủ lên mọi thứ một màu trắng xóa của tuyết và băng giá. Nhiệt độ mùa đông ở Oymyakon thường xuyên xuống dưới âm 50 độ C, và mức thấp nhất từng được ghi nhận tại đây là âm 67,7 độ C, gần như lạnh ngang với bề mặt sao Hoa. Khi bước ra ngoài, hơi thở lập tức hóa thành sương mù, mọi vật đều đóng băng chỉ trong tích tắc, đôi khi lông mi và tóc của người dân cũng bị phủ một lớp băng trắng chỉ sau vài phút đi ngoài trời. Oymyakon nổi tiếng với mùa đông kéo dài gần như quanh năm. Thời gian mùa hè chỉ kéo dài vọn vẹn vài tuần, còn lại là những tháng ngày lạnh giá, bầu trời xám xịt và mặt trời chỉ ló ra vài tiếng mỗi ngày trong mùa lạnh nhạt. Vào những ngày ngắn ngủi của mùa đông, ánh sáng mặt trời yếu ớt chỉ đủ để tạo nên một vết sáng mờ trên đường chân trời, khiến cho không khí càng thêm lạnh lẽo và tinh mịch. Để thích nghi với điều kiện khắc nghiệt này, người dân Oymyakon phải xây dựng những ngôi nhà gỗ đặc biệt, tường dày và cửa sổ nhỏ để giữ nhiệt tốt nhất. Bên trong nhà, lò sưởi luôn đổ lửa suốt ngày đêm, khói bốc lên từ các ống khói tạo thành những dải mây trắng trên nền trời xám. Họ mặc nhiều lớp quần áo dày, từ len, lông thú đến áo khoác chống lạnh chuyên dụng, chỉ để có thể ra ngoài làm việc hoặc đi học. Nước sinh hoạt ở Oymyakon không thể lấy từ sông hồ vì tất cả đều đóng băng. Người dân phải khoan sâu xuống lòng đất để lấy nước ngầm, và việc này không hề dễ dàng khi mặt đất cũng như đá. Thực phẩm chủ yếu là thịt và cá đông lạnh, được bảo quản tự nhiên ngoài trời, cùng với rau củ tích trữ từ mùa hè ngắn ngủi. Họ còn sáng tạo ra nhiều món ăn đặc trưng như cá đông lạnh thái lát mỏng ăn xong hay thịt tuần lộc nấu súp để giữ ấm cơ thể. Động vật nuôi như bò, ngựa, cừu cũng phải được giữ ấm trong các chuồng trại cách nhiệt, với rơm ra và lò sưởi để tránh bị chết rét. Người dân phải chăm sóc vật nuôi rất cẩn thận, chỗ ăn uống đầy đủ và kiểm tra sức khỏe thường xuyên, vì chỉ một sơ suất nhỏ cũng có thể khiến cả đàn vật nuôi gặp nguy hiểm trong giá lạnh. Dù điều kiện sống vô cùng khắc nghiệt, người dân Oymyakon vẫn giữ được tinh thần lạc quan và đoàn kết. Họ thường xuyên tổ chức các lễ hội truyền thống, nhảy múa, ca hát và chơi các trò chơi dân gian giữa trời tuyết. Trẻ em được dạy cách sinh tồn từ nhỏ, học cách nhóm lửa, tìm nước và nhận biết các dấu hiệu nguy hiểm của thời tiết lạnh. Những hoạt động này không chỉ giúp xua tan giá lạnh mà còn gắn kết cộng đồng lại với nhau. Sức chịu đựng và sự gắn bó cộng đồng chính là bí quyết giúp người Oymyakon vượt qua mùa đông khắc nghiệt mỗi năm. Họ luôn sẵn sàng giúp đỡ nhau, từ việc dọn tuyết, sửa chữa nhà cửa cho đến chia sẻ thực phẩm và củi sưởi. Tinh thần tương thân tương ái đã trở thành một phần không thể thiếu trong cuộc sống nơi đây, giúp mọi người cùng nhau vượt qua những thử thách tưởng chừng không thể vượt qua. Bạn có dám thử sống một tuần ở ngôi làng lạnh nhạt hành tinh này không? Hãy tưởng tượng mỗi sáng thức dậy, bạn phải đối mặt với cái lạnh cất da cất thịt. Mỗi sinh hoạt đều trở nên khó khăn gấp bội, nhưng cũng chính nơi đây, bạn sẽ cảm nhận được ý chí kiên cường, sự sáng tạo và tình người ấm áp giữa băng giá. Hãy comment cảm nghĩ của bạn nhé. Liệu bạn có đủ dũng cảm để trải nghiệm cuộc sống ở Oymyakon không? Tiếp theo, chúng ta sẽ cùng khám phá sa mạc Atacama ở Chile, nơi được mệnh danh là vùng đất khô hạn nhất trên hành tinh. Đây là một trong những địa điểm kỳ lạ và ấn tượng nhất thế giới, nơi mà khái niệm về mưa dường như chỉ là một giấc mơ xa vời. Có những khu vực ở Atacama đã hàng trăm năm không có lấy một giọt mưa. Thậm chí, nhiều nhà khoa học đã từng ví nơi đây như một sao Hỏa trên trái đất vì sự khô cằn đến mức cực đoan. Đất đai nứt nẻ, bề mặt cằn cỗi kéo dài đến tận chân trời, tạo nên một khung cảnh vừa hùng vĩ vừa hoang vắng. Trung bình mỗi năm, lượng mưa ở đây chỉ bằng 1% so với Việt Nam. Có những năm, các trạm đo mưa hoàn toàn không ghi nhận được bất kỳ lượng nước nào rơi xuống mặt đất. Điều này khiến Atacama trở thành nơi lý tưởng để nghiên cứu về sự sống trong điều kiện khắc nghiệt, cũng như thử nghiệm các thiết bị không gian trước khi đưa lên các hành tinh khác. Sinh quan ở Atacama là sự kết hợp độc đáo giữa những cánh đồng muối trắng xóa trải dài bất tận, các ngọn núi lửa sừng sững, thung lũng sâu hun hút và các đun cát nâu vàng rực rỡ dưới ánh mặt trời.
Mọi nơi đều mang một vẻ đẹp riêng biệt, tạo nên một bức tranh thiên nhiên vừa kỳ vị vừa bí ẩn, thu hút những ai yêu thích khám phá. Đất ở đây nghèo dinh dưỡng đến mức cây cối gần như không thể phát triển, sự sống vô cùng khan hiếm. Chỉ có một số loài thực vật và vi sinh vật đặc biệt mới có thể tồn tại trong điều kiện khắc nghiệt này. Đối với động vật, chỉ những loài thích nghi tốt nhất mới có thể sinh tồn, tạo nên một hệ sinh thái độc đáo và rất khác biệt so với các sa mạc khác trên thế giới. Người dân bản địa ở Atacama phải phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn nước ngầm quý giá. Họ tích trữ nước trong các bể chứa lớn và sử dụng vô cùng tiết kiệm. Cuộc sống ở đây là minh chứng cho sự kiên cường và sáng tạo của con người. Khi đối mặt với thiên nhiên khắc nghiệt, họ đã phát triển nhiều phương pháp để tận dụng từng giọt nước, từ việc thu gom sương mù cho đến tái sử dụng nước sinh hoạt. Một trong những công nghệ nổi bật nhất ở Atacama là hệ thống thu hoạch nước từ sương mù. Những tấm lưới lớn được dựng lên trên các sườn núi để bắt những giọt nước li ti trong không khí. Nhờ đó, người dân có thể thu được hàng trăm lít nước mỗi ngày, đủ để duy trì cuộc sống và canh tác nhỏ lẻ. Đây là một giải pháp sáng tạo, góp phần bảo vệ môi trường và thích ứng với biến đổi khí hậu. Không chỉ nổi tiếng vì sự khô hạn, Atacama còn là thiên đường cho các nhà thiên văn học trên toàn thế giới. Nhờ bầu trời trong vắt, không bị ô nhiễm ánh sáng và độ ấm cực thấp, nơi đây trở thành địa điểm lý tưởng để quan sát các vì sao, hành tinh và các hiện tượng vũ trụ. Nhiều đài quan sát hiện đại đã được xây dựng tại đây, góp phần khám phá những bí ẩn của vũ trụ bao la. Vào ban đêm, bầu trời Atacama rực rỡ với hàng triệu ngôi sao, dải ngân hà hiện lên rõ nét như một dải lửa bạc vật ngang trời. Cảm giác đứng giữa sa mạc tĩnh lặng, ngước nhìn vũ trụ bao la là một trải nghiệm khó quên đối với bất kỳ ai từng đặt chân đến đây. Dù khô hạn và khắc nghiệt, Atacama vẫn có sức hút đặc biệt đối với du khách thích phiêu lưu và khám phá vẻ đẹp hoang sơ. Những chuyện trekking băng qua các thung lũng đá, leo lên các đỉnh núi lửa hay chiêm ngưỡng cảnh hoàng hôn đỏ rực trên cánh đồng muối đều là những trải nghiệm không thể bỏ qua. Nhiều người còn tìm đến đây để thử thách bản thân, cảm nhận sự nhỏ bé của con người trước thiên nhiên rộng lớn. Ngoài ra, Atacama còn là nơi tổ chức nhiều hoạt động thể thao mạo hiểm như đua xe địa hình, đạp xe xuyên sa mạc, hay thậm chí là chạy marathon trên nền đất khô cằn. Mỗi năm, hàng ngàn du khách từ khắp nơi trên thế giới đổ về đây để tận hưởng cảm giác phiêu lưu và chinh phục những giới hạn mới. Hãy tưởng tượng, bạn đang đứng một mình giữa không gian bao la của Atacama, xung quanh chỉ có gió, cát và bầu trời xanh thẳm. Đó là cảm giác vừa cô đơn, vừa tự do, vừa choáng ngợp trước vẻ đẹp nguyên sơ của thiên nhiên. Bạn có muốn thử cảm giác sống ở nơi không có mưa trong hàng trăm năm như Atacama không? Nếu có cơ hội, hãy một lần đặt chân đến Atacama để cảm nhận sự khác biệt và kỳ diệu của vùng đất này. Đừng quên chia sẻ cảm nhận của bạn về Atacama và những trải nghiệm đáng nhớ tại nơi không mưa này nhé. Chúng ta cùng tới Dalon ở Ethiopia, nơi được mệnh danh là địa ngục trên mặt đất. Nhiệt độ trung bình hàng năm tại đây lên tới 35 độ C, cao nhất thế giới. Dalon đặc biệt với khí hậu cực nóng, hoạt động núi lửa mạnh và các suối nước nóng phun trào đầy khí độc. Đất đai bị phủ bởi lớp muối, khoáng chất với màu sắc rực rỡ, từ vàng, xanh lục đến cẩm đỏ. Khí hậu nóng bức, độ ẩm thấp và các khí độc khiến việc sinh sống ở đây vô cùng khó khăn. Người dân bản địa chủ yếu là bộ tộc Afar, nổi tiếng với sức chịu đựng dẻo dai và kỹ năng khai thác muối truyền thống. Dalon gần như không có cây xanh hay động vật lớn vì điều kiện sống quá khắc nghiệt. Bạn có dám khám phá vùng đất nóng bỏng và đầy khí độc này không? Hãy comment cảm nghĩ của bạn nhé! Greenland, hòn đảo lớn nhất thế giới, nằm giữa Bắc Đại Tây Dương và Bắc Băng Dương, là nơi băng giá quanh năm. Hơn 80% diện tích Greenland bị phủ băng vĩnh cửu. Nhiệt độ mùa đông có thể xuống tới âm 50 độ C, mùa hè cũng chỉ nhích lên nhẹ trên 0 độ C. Mùa đông kéo dài suốt 9 tháng, mặt trời không mọc suốt nhiều tuần liền ở phía Bắc, tạo nên những ngày đêm tối tăm lạnh lẽo. Người dân chủ yếu sinh sống nhờ săn bắt cá, hai cầu, tuấn lộc và một số loài động vật biển khác. Dù điều kiện sống khắc nghiệt, Greenland vẫn là điểm đến hấp dẫn với những ai yêu thích thiên nhiên hoang sơ, muốn thử thách bản thân trước băng giá và sự cô lập. Bạn có muốn trải nghiệm cảm giác đứng giữa khung cảnh trắng xóa, lạnh giá và yên tĩnh tuyệt đối này không? Hãy chia sẻ ý kiến của bạn nhé!